Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ hai ngày 23 tháng 9 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 8. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 0, 6. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 8, 9, 4, 6, 4, 0, 6, 3, 3, 6, 3. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 3019. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 98822, 60430, 70523, 37225, 96846, 30279, 09674. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 31708, 31965. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 57824. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 30392. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 302921. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 302921.